Since the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war. Drawn to the conflict was the Charred Council, an entity bound by ancient laws to preserve order and balance. It held that any great power, unchecked, threatened the very fabric of the universe. In time, heaven and hell came to honor the council and its laws, for none were beyond the swift and terrible justice of the council's enforcers. A fearsome brotherhood known as the Four Horsemen. Amid the turmoil, the first humans emerged. The council foretold that these weak but cunning creatures would someday be integral to the balance. Thus, a third kingdom was named, the Kingdom of Man. By order of the council, a truce was forged between heaven and hell. The Great Pact was bound by 7 seals to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for the end war, a battle that would bring balance and determine the ultimate fate of the 3 kingdoms. Thế giới sao kiếm vẫn còn đang trong cái phần trailer đầu phim. Tên gì quên này đó. Quỷ đánh dân chứ là công an chứ đâu. Game này 10 năm nữa rồi. Đấy, chiến thự của tôi đây rồi, cái này là em út trong bộ cái thể quyền nữa. Anh cả là ghét. Còn ông anh hai với bà chị nữa, không biết tên hai người đó.
happening? Rồi mới đạp. Anh ơi. Anh ơi đạp anh mình lắm. Lao thiệt chứ. Leo ở đâu? Gì? Kinh đấy. Quýnh nhau dữ vậy? Trời ơi, chỗ người ta quýnh nhau mà anh đi đâu đây anh ơi? Anh đi đâu ôm đậu đi gì? Trời ơi. Thôi lỡ rồi tiếp bộ gì cũng chết rồi, tạm biệt anh ha. Lỡ em đỡ tay nữa. Kiếm bự quá quê dễ độ. Rồi sao? Ở đây sao? Nhảy bên kia à? Ủa? Ôi ôi! Ôi trời ơi! Pha tìm đường ngu không phải tả luôn. Tôi đâu có ngờ. Thế mà. Đó.
tao quýnh like quýnh kiếm không phải là quýnh. Đưa ra dân chưa vậy không chơi này đâu. Mọi người vô coi tiếp nè, có Darth Vader nè, hành trình đi cứu nhân loại. Nghe thấy có bị nắp đàn chơi không cho nói chuyện nè, GDP làm sao. Impossible. Abaddon. What is this? Where are my brothers? This cannot be. The final seal. My lord! How did this happen? The seventh seal was not broken. Bảy cái phong ấn. Abaddon! Abaddon lên. What in heaven's name have you done? I answer the call. Bảy phong ấn được mở là Abaddon cho suy nghĩ người ta. Thấy chặt. Rồi cái khí khô.
Cái là ấn chuột các bạn. Oh yeah. Cái gì vậy? Tại vì nó thuốc mà. Đây, cái thuốc gì nữa. The law has been broken. And so have you, horseman. Ôi ôi, nó bóp. The law is clear. When the seventh seal is broken, 4 horsemen shall ride forth to punish the wicked, be they sons of men, the lords of heaven, or the dregs of hell. All upon the earth will be judged, and the pact forged anew. You forget your post, horseman. You forget the law. No call was given, yet the destroyer marched, and there you were found, under his black banner, if the claims are true. To hell with your claims! The seals were broken! I was summoned! Then where are the other horsemen? Were they not summoned as well? The 7 seals are hidden, as they have been since the pact was forged eons ago. All of them intact. There was no call. You aided the Dark Ones, broke a sacred covenant that has doomed mankind, and threatened the balance. Do you deny it? When I rode, heaven and hell were already at war. Abaddon was there. He knew something. Abaddon fell, fighting off the chaos you unleashed. I fought powerless against the demons, and still you accuse me? Your defeat proves nothing. Likely the destroyer cast you aside when he was finished with you. You have defiled the law, horseman. You will be punished. I serve only the council. Only the balance. As the horsemen always have. Send me back. I will punish the ones responsible. How? What hope do you have against the Destroyer's armies? You are powerless. Then I will fail, and the demons will have carried out your sentence. Very well. You will return to the earth, but you will be watched. Come forth. Remember that, or I will really get under your skin. Theo những gì tôi nhìn thấy là cái điều tinh thần trừng phạt thì cái tội như là 100 năm hay gì á. Xong rồi cử một con mét đi theo để giám sát. Chắc vậy quá. Ok, mua đồ à. Ba đứa này nó là trừng phạt thì không nó là bỏ đi đây. Tôi đi nhạo. Đi nhạo. Angry blade thirsts for destruction.
làm rồi. Lụm lên. Đâu rồi? Kiếm lửa luôn. Thanh chào shooter. Power of Town Attack. Ok. Mở y lên. Đây là bảng skill của mình. Bao gồm trang bị 1, 2, 3, 4 4 kill. Ok. Mới level 1 thôi. Ủa, cái này. Cái bộ này. Ngược. Ngoài. Sao bị vậy? The souls of the dead will be your currency. Some enemies are more easily bought than killed. Máu nè. Trời Seek the demon Volgrim. Few can afford his services, but perhaps you can strike a bargain. The Council confers with demons now, does it? Since the truce was broken, some demons have fallen from the Destroyer's favor. Volgrim is one such outcast. He has long sought an audience with us. How long have I been here? Looks like our trajectory was a little off. con mét. Not so fast, horseman. Let's lay down a few ground rules. Until this is over, you're a dog on a leash. I say bark, you bark. And if I have to kick you, you'd better not bare your teeth. Understand? Dạ. Or should I teach you to play dead? Được ngon rồi. Bạn giỏi rồi. Bạn giỏi, bạn là nhớ. Nhớ bạn nha. Good boy. Nhất bạn. Ui. Trang bị chiêu rồi. Trang bị vũ khí. Ok. Nè, tôi cũng biết luôn.
welcome party. War, why don't you introduce yourself? Lên. Trước 100 năm rồi, giờ đi điều tra rồi. Còn ai đóng vợ? Đúng rồi. Còn ai đóng đi à? Lần này đi cản đường này. Đi qua đây thôi. Thì mở cửa được không? Đây được luôn. Tụi nổ rồi. Over here, yêu cô. Mắc gì ra lệnh cho tao. He. Quy người nhắm. Ủa? Thôi xuống dưới à? À lên trên à? Đứng lên đây mày.
4 kill mà. Quy à? Không được. Đúng không? Bỏ đi. Giờ sao? Như này. Được luôn. Đi đúng như vậy. How long was I gone? In Earth years, about a century. Long enough for the last of the mouth breathers to die off. Then the third kingdom is lost. Subtle. I almost didn't hear you coming. Vulgrim. The council finally took me seriously. If so, you're surely not empty-handed. For this shall be the briefest of introductions. There were a few young ones. Spectacular. You seek the power behind the one called Destroyer. You will find the answers and the font of his power there. Oh, such haste to die. You aren't even a shadow of your former self. You wouldn't last a heartbeat. Besides, the way to the tower is shrouded by demon magics. Even I do not know the way. Who does? Feed my hunger, and I'll feed your curiosity. You try my patience, Osmond. Bring me. Bán đồ à? Led là ship bên trái nè, cộng với nước giữa con chuột hả? Ghê. E
Cáp lóc 1 giữ, đè cáp lóc giữ 1 2, giữ cáp lóc 1 2 3, thử rồi. The souls. You try my patience, horseman. You try my patience, horseman. Bring me the souls. Cáp lóc cũng được. Tốn một cục năng lượng tao luôn. Khốn nạn. Rồi mình nghĩ mình nữa này mình like tới đây được các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Hay rồi, like share cho mình nha.